Okay, this is our last session. Đây là tiết học cuối cùng của chúng ta. You all look very happy. Nghe đây quý vị ai cũng thấy sung sướng hạnh phúc hết. After this is over. Bởi vì sau tiết này á, là chúng ta chia tay nhau rồi. So we're gonna look at lesson number 12. Bây giờ chúng ta sẽ qua bài 12 in your book. ở trong sách của bài học đó. Right, so it says the role of the third world or the majority world. Chủ đề là gì? Vai trò của thế giới thứ ba hoặc là thế giới đa số. Do you understand what it means when they say the third world or the majority world? Khi người ta nói thế giới thứ ba hoặc là thế giới đa số, chúng ta có hiểu ý nghĩa của nó không? You know what it refers to? Quý vị biết là thuật ngữ này nó ám chỉ là nó nói đến cái gì không? Yes or no? Có hay không ạ? Có. Yes. So what does it refer to? Vậy thì nó nói về cái gì? Người nào nó có trả lời. Nói về những người văn minh và anh văn mới không? Nói kìa. Oh no, it's a different thing. Okay. Yes. Dạ xin mời. Theo cái thuật ngữ Definition given by United Nations say that there are three different classes of nations. What is developed countries? What is developing country? What is poor countries? Yeah, that's right. So it's more you are more correct as in we are talking about this aspect rather than the spiritual aspect. Nếu mà chúng ta nói về khía cạnh mà là chung á, thì phụ sư nói khá là chính xác rồi đó. Nếu mà đúng không ạ, chúng ta không nói về khía cạnh của mình. Right. So when we talk about the third world or the majority world, we refer to those of us who are living in Africa, Asia, Eastern Europe, South America, Middle East. Khi mà chúng ta nói về thế giới thứ ba là chúng ta nói về những người thứ nhất sống ở châu Á, ở châu Phi, Nam Mỹ, Đông Âu và Trung Đông. Okay, we're gonna write it down. Okay, so it's easier for you. Chúng ta sẽ ghi lên trên này để quý vị ghi nhớ. Areas where are considered majority world. Đây là những khu vực mà được coi là thế giới thứ ba. Là lần này là châu Phi, Right. châu Á, Đông Âu, Nam Mỹ, Trung Đông. Right. So we can the terms they use would be third world, majority world, or they call it the global south. Thuật ngữ thế giới đa số hay là thế giới thứ ba đó, người ta còn dùng một từ khác nữa để gọi về những khu vực này, đó là gì? Thế giới đa số. Right. So all these Xin lỗi, are toàn cầu phía Nam. these are terms that are referred to most of the nations in these places. Thì đây là thuật ngữ để chỉ về những quốc gia ở tại những khu vực này. So in this final session, we're gonna learn a bit about what is the role of countries or people living in this area. What is their role in the aspect of missions? Thì trong tiết học cuối cùng của chúng ta đó, thì chúng ta sẽ nói vai trò của những người sống ở trong những cái khu vực này trong lĩnh vực truyền giáo. Right. What do you think? Do you think that there are many Christians in this area, or you think there's not so many Christians in Theo this như quý area? vị đó thì tại những khu vực này cơ đốc nhân có nhiều hay là ít? You think there's more Christians in Europe and in America, in Australia and New Zealand, or more in these areas? Theo như quý vị đó thì cơ đốc nhân ở châu Âu, ở Mỹ, rồi ở Úc, ở New Zealand có nhiều hơn số cơ đốc nhân ở những khu vực này hay không? No. No. So which one has more? Vậy thì khu vực nào có nhiều hơn? This one more? Khu vực này nhiều hơn Other part of the world. hay là phần kia? tính theo tỷ lệ phần trăm hay là theo số đông ạ? According to percentage or Percentage. theo phần trăm And actual number also, yeah. và con số thực tế cũng được.
Nếu mà theo phần trăm thì vẫn ít hơn. Nhưng mà nếu mà theo con số thực tế thì sẽ đông hơn. It would be lesser if we in percentage. Okay. Right. So now, remember so far when we talk about the history of missions, most of the nations we talk about from America, from Europe, from the Western world, right? Khi mà chúng ta nói về truyền giáo đó, thì chúng ta nói nhiều về các nước Tây phương, châu Âu hay là Mỹ. Right. So in our minds, we would think that in the world today, the average Christian will be somebody who is a white Westerner and is male, and maybe he's about 40 years old in our mind. Và khi mà chúng ta suy nghĩ về cái đốc giáo ngày hôm nay đó, thì thường cái đầu chúng ta suy nghĩ là gì? Trung bình một cơ đốc nhân chiếm đa số là gì? Là người da trắng, rồi độ tuổi khoảng 40, rồi là nam giới chiếm chủ yếu. This is true many years ago. Cái này là đúng, nhưng mà đúng nhiều năm về trước. But today, if we say what is an average Christian will be a female. Nhưng ngày hôm nay nếu mà chúng ta nói về gọi là cơ đốc nhân đó, chúng ta theo cái sự ước lượng đó, female, and she would likely be black. Thì phần lớn là nữ giới và da màu. And she's likely living in Africa or living in Brazil. Thì và sống ở châu Phi hoặc là ở Brazil. So this means that Christianity is no longer dominant in the Western world, but Christianity is now more dominant in the global South or in the majority world. Nói cách khác, ngày nay đó thì cơ đốc nhân chủ yếu không còn ở Tây phương, châu Âu và Mỹ nữa, nhưng mà chủ yếu là gì? Ở khu vực gọi là toàn cầu phía Nam. If you look at the first line of your book in this lesson, Ở trong trang đầu tiên sách bài học, what does it say? thì đó nói gì ạ? Năm 2009, người đi tại thứ ba, toàn cầu này cả tốt, sau đó qua tại Yeah. So where has more Christians now? Vậy thì bây giờ nơi nào có nhiều cơ đốc nhân hơn? Năm tháng đầu. Yeah. So there's more Christians in this part of the world. Cho nên ở khu vực này trên thế giới có nhiều cơ đốc nhân hơn. So it's interesting. We were talking about history and how Christianity used to be more from Western world, but now less Christians are there and more Christians are here. Chúng ta học về lịch sử truyền giáo và chúng ta biết là gì? Trong quá khứ phần lớn cơ đốc nhân đến từ phương Tây, nhưng mà bây giờ đó thì cơ đốc nhân đến từ khu vực này nhiều hơn. Right. So today there are in 2010, Vào năm 2010 1.3 billion có Christians 1,3 tỷ cơ đốc nhân in the global south, that means this part of the world. nằm ở khu vực gọi là toàn cầu phía Nam, tức là ở những khu vực ở trên này này. 860 million 860 triệu người in cơ đốc nhân đó. correct. Năm bao nhiêu ạ? In North America. Năm 2010 Right, in North America, North America, Europe, New Zealand, Australia. In Europe. 860 triệu cơ đốc nhân ở tại Bắc Mỹ, Tân Tây Lan. Tân Tây Lan tức là Úc, xin lỗi, nước New Zealand đó quý vị. So when you look at this part will have 61%. This part is 39%. Thì nếu chúng ta chia theo tỷ lệ phần trăm đó, thì khu vực gọi là toàn cầu phía Nam đó, thì số lượng cơ đốc nhân chiếm 64% lượng cơ đốc nhân toàn cầu. Còn khu vực Bắc Mỹ, nước Tân Tây Lan, New Zealand, Úc và châu Âu thì họ chiếm 39% cơ đốc nhân toàn cầu. Do you understand this? Quý vị có hiểu không ạ? Right. This means that since 2010, there is a shift when they do the statistics. More Christians now in our part of the world, really. Thì từ năm 2010 đó, khi người ta thực hiện những sự thống kê đó,
thì người ta biết được phần lớn các nước hiến nằm ở khu vực của chúng ta. What has this got to do with missions? Điều này có liên quan gì đến truyền giáo? Right, there is a phrase that I want you to remember. Có một cụm từ, một câu mà tôi muốn quý vị hãy nhớ. Right, for this lesson, the harvest field has become the harvest force. Chúng ta nhớ nha, câu đó là như thế nào? Cánh đồng mùa gặt bây giờ đã trở thành lực lượng mùa gặt. Okay, the harvest field has become the harvest force. Cánh đồng mùa gặt trở thành lực lượng mùa gặt. What used to be the harvest field where the missionaries come, today the harvest field will become now the harvest force to send out even back to the Western world where they need missionaries. Cánh đồng truyền giáo là nơi mà trước đây các giáo sĩ được sai phái đến, thì bây giờ nó đã trở thành một lực lượng truyền giáo và sẽ sai phái các giáo sĩ trở lại các quốc gia phương Tây là những nước đã từng sai giáo sĩ. Right, so this means that you and I, we are now no longer the harvest field, but we are part of the harvest force. Có nghĩa là gì? Ngày hôm nay quý vị và tôi chúng ta không còn là cánh đồng truyền giáo nữa, nhưng mà chúng ta thuộc vào lực lượng truyền giáo. Right, so what led to this rapid growth of the church in the global south? Và điều gì đã dẫn tới sự phát triển hay là tăng trưởng nhanh chóng của hội thánh ở tại khu vực toàn cầu phía Nam? Is the work of the Holy Spirit. Đó chính là công việc của Đức Thánh Linh. The Pentecostal movement, Phong trào ngũ tuần, right, that came in the early 1900s. đúng không? Xuất hiện vào những năm 1900. Right, so many people, especially in Latin America, in Africa, in Asia, came to know the Lord when the Holy Spirit was poured out by God in all these continents. Và khi Đức Thánh Linh được tuôn đổ trên tất cả các nước địa cũng như là ở tại Nam Mỹ, châu Phi và châu Á, thì đã có rất là nhiều người tin nhận Chúa. And because as we come to know the Lord, we become very excited and we share the gospel with the people around us. Và khi tin Chúa đó, thì chúng ta có đầy sự hứng khởi và chúng ta chia sẻ về Chúa Giêsu Christ cho những người xung quanh. But there's of course many challenges living in our parts of the world. Tất nhiên sống ở tại khu vực của chúng ta đó thì có rất là nhiều cái sự thách thức. This morning the pastor talked about how because we are compared to the Western world, we are poorer. Buổi sáng nay thì mục sư nói là gì? Nếu mà so sánh với Tây phương đó thì chúng ta nghèo. We may not have the resources. Chúng ta không có tài nguyên. We are struggling to survive ourselves, and how do we think about missions, right? Và tự thân chúng ta cũng đang đổ mồ hôi một cây để có nhiệm vụ, đúng không ạ? So as much as God is so real to us, but because of our circumstances, sometimes it makes it difficult for us to function as missionaries. Với cớ những sự khó khăn, những điều kiện chúng ta đối diện đó, thì đôi khi truyền giáo đối với chúng ta là một cái điều khó khăn. So we form relationship with the Western world, right? Và thế là chúng ta hình thành mối quan hệ với Tây phương. So when the Western world, the developed world, they are able to come and help us with training and finances, that will help. Và khi mà thế giới Tây phương, những nước phát triển họ đến rồi họ giúp đỡ chúng ta về tài chính huấn luyện đó, thì nó có ích cho hội thánh của Chúa. Right. So these are some of the things that's happening. Và đây là một số điều đã diễn ra. Right. Now I want to introduce you to another term called the 1040 window. Và bây giờ tôi giới thiệu quý vị với một cái thuật ngữ mới, đó là gì? Cửa sổ 10-40. Cửa sổ 10-40. Can I erase this? Tôi xóa cái này được chưa quý vị? Okay. Okay. Thế giới. But my drawing is not very good. Dù tôi không
sĩ đại tài. So just a very rough drawing, okay? Đây là vẽ thô thôi. I believe you can do it. Yeah. Đây là vẽ phác họa thôi, không có đường nét gọi là đấm mực. Để bản đồ đó. Đây là bản đồ thế giới chứ không phải dung bò đâu quý vị. So all these are land, okay? Đây là bản đồ thế giới nhưng mà phần lớn chỉ thể hiện khu vực châu Á với lại châu Phi thôi. Rồi những cái chỗ mà gạch chéo đó là đất liền. Okay, just very roughly, yeah. Đây là vẽ thô thôi. Now this part is Africa. Đây là khu vực châu Phi. Okay. This is India. Còn đây khu vực này là Ấn Độ. Okay, this is India. Okay. India học tiếng Anh luôn, Okay. Ấn Độ. This is Southeast Asia. Còn khu vực này là Đông Nam Á. Okay, just very roughly. So up here is China. Còn phía khúc này là Trung Quốc. China up here is Russia. Còn phía trên nữa là nước Nga. Okay, so when we talk about the 1040 window, Khi chúng ta nói về cửa sổ 1040, it's about this area. thì nó nằm ở trong khu vực này. Okay, this area is known as the 1040 window. Khu vực này được biết đến là khu vực cửa sổ 1040. Why 1040? You know, we learn we learn in geography, latitude and longitude. Vì sao gọi là cửa sổ 1040? Vì khi học địa lý đó thì chúng ta có học về kinh tuyến và vĩ tuyến. Right. So this is the 1040 areas, and they find that when within this window, inside here is where you find most of the 7,000 unreached people group are mostly found within this areas. Và khu vực này á, thì nó nằm từ vĩ tuyến 10 đến vĩ tuyến 40, và người ta phát hiện ra rằng đó, trong khu vực này thì có phần lớn những nhóm người chưa tin Chúa. Right. And when you look at all these areas, Và khi quý vị nhìn vào khu vực này you see a lot of Asia. thì quý vị thấy phần lớn châu Á chiếm đa số. You see Africa, the part of Africa that is more Muslims. Và chúng ta thấy một phần của châu Phi là khu vực phần lớn là Hồi giáo. Africa has a part that has a lot of Christians, but there's a part that is predominantly Muslims. Châu Phi thì có một khu vực chủ yếu là Cơ Đốc nhân Tin Lành, nhưng mà một phần thì chủ yếu là Hồi giáo. Right. So when we talk about missions, 7,000 unreached people group, we must talk about this area. Cho nên khi mà chúng ta nói về 7.000 người chưa tin đó, thì chúng ta phải nói về khu vực này. And just now when we say that the global south, right? Chúng ta vừa mới đề cập tới thuật từ đó là gì? Toàn cầu phía Nam. Many of the believers are also found in the global south are living also in this area. Thì phần lớn những người thuộc là toàn cầu phía Nam họ sống ở tại khu vực này. Right. Which means that the best people to reach here are not the people from Europe, but actually those of us who live in this area, we are more suited to reach out to the unreached people who in this area. Thực ra đó, để chinh phục hay là làm chứng cho những người ở tại khu vực này đó, thì người thích hợp nhất để làm công việc đó không phải là người Tây phương mà là chính chúng ta. Right. Because we understand Asian, we understand each other Bởi vì là người châu Á cho nên chúng ta hiểu nhau, better than the foreigner or someone from a different culture being able to understand. hiểu tốt hơn là người Tây phương hay là người đến từ một văn hóa khác. Right. So there's one more thing that we need to talk about. I think just now Pastor Paul talked to you about this word called globalization, right? Tôi tin là lúc nãy một sư cô đương có nói với quý vị về toàn cầu hóa. Do you remember that word? Quý vị có nhớ từ đó không ạ? Toàn cầu hóa. Yeah. What do you understand by the word globalization? Quý vị hiểu thế nào về toàn cầu hóa? It's a very big word, Là một từ ngữ đúng không? Do to vô lớn. What was he trying to tell us? What has globalization got to do with missions? Xin lỗi. Toàn cầu hóa nó liên quan gì đến truyền giáo? What can you all remember from what Pastor Paul said just now? Quý vị nhớ được gì về điều mà một sư cô đương vừa mới chia sẻ? You talk about globalization. Yes. Mainly in terms of economic and
Yeah, that's right. So globalization basically means that in the past, if you just live in this part of the world, you can live in your world happily, and you don't need to know what's happening in the rest of the world. Ông nói là gì? Ở trong quá khứ đó, nếu mà mình sống ở tại một khu vực nào đó thì chúng ta có thể sống ở đó vui vẻ, hạnh phúc mà chúng ta không cần phải đi đến nơi khác trên thế giới. You just do your own thing, you grow your farm, you do your thing. It's okay. It doesn't affect Mình you. cứ làm công việc của mình, đúng không? Mình tự nuôi trồng, tự làm công việc của mình và không cần bận tâm việc khác. Globalization basically means that you no longer can live like that. Toàn cầu hóa cơ bản có nghĩa như thế này. Mình trước đây mình sống thế nào, bây giờ mình không thể nào sống như thế được nữa. It means that the world is so connected that something that happened on the other part of the world, it can have an impact even though you are living in this part of the world. Có nghĩa là gì? Ngày hôm nay thế giới có một cái sự kết nối rất là mạnh mẽ. Kết nối là gì? Những điều có thể xảy ra ở nơi khác đó có thể ảnh hưởng tới quý vị. So this has positive and negative. Toàn cầu hóa thì có cả mặt tích cực lẫn tiêu cực. Right? If something good happened on the other side will benefit you, you are happy. Nếu điều gì đó tốt xảy ra ở một nơi khác nó tác động quý vị thì quý vị sung sướng hạnh phúc. But if something bad happened on that side, it may have negative impact on Còn you. nếu có điều tiêu cực, điều xấu xảy ra ở nơi khác đó, thì nó cũng có ảnh hưởng tiêu cực trên quý vị. And one of the phenomenon of globalization is migration. Thì một hiện tượng của toàn cầu hóa đó là gì? Sự nhập cư. Many people are migrating. Nhiều người ngày hôm nay đó, người ta đang nhập cư. Sometimes people migrate within the country, Đôi khi đó người ta nhập cư ở trong vùng một đất nước. maybe from the highland, Có thể là từ miền cao come down to the city. rồi đi xuống các thành phố, đó gọi là nhập cư đó. Okay, this is a form of migration also, right? Đây là một hình thức của nhập cư. But some people, they will migrate from one country to another country. Còn có người á, thì họ chuyển từ đất nước này sang một đất nước khác, đó là nhập cư. We see today in what's happening in Middle East, the Syrian refugees, they are leaving their place, they are coming into Europe. Và điều xảy ra trong hiện tại bây giờ đó là gì? Những người Syria đó họ nhập cư vào các nước châu Âu. Right, so all these migrations now then go as far as to Australia. Đó là những người tị nạn và thậm chí có người họ đi đến cả nước cũng được. Right, so many of this migration is part of globalization, and when people move from one place to another place, it's an opportunity for missions. Và những người nhập cư này phần lớn đó là do cái gì? Đó là do toàn cầu hóa, và đó chính là cái cơ hội cho truyền giáo. We have a missions partner from Finland. Chúng tôi có một đối tác là truyền giáo đến từ Phần Lan. Okay, Finland is northern Europe. Phần Lan thì nằm phía bắc của châu Âu, It's a very cold country. là một đất nước rất lạnh lẽo. So what happened is some of the Syrian refugees, because of the war, they go all the way up to Finland. Thì sự việc là như thế này, những người Syria đó bởi vì có chiến tranh đó, họ đi đến tới đất nước Phần Lan. And many of them, actually all of them would be Muslims. Và phần lớn những người đó là Hồi giáo. So what my friend and his church does is they will welcome these Muslims into their church. Và họ làm như thế này, đó là họ chào, người này với hội thánh của mình đã chào đón những người Hồi giáo này vào trong nhà thờ. They provide them a place to have a shelter, provide them some food, take care of them, help them to know how to do the paperwork to become a refugee. Rồi cung cấp nơi ở, rồi đồ ăn thức uống, rồi sau đó rồi giúp đỡ họ trong việc làm sổ sách giấy tờ với tư cách là người tị nạn. So when they do these things, it is actually an opportunity of missions, and these people in a time of need, when they feel the love of the Christians, they will be very open to Christianity. Và khi những người này họ làm những điều đó thì thực ra nó mở cái cửa cơ hội, và những người Hồi giáo đó cảm nhận được tình yêu thương từ những cái đồng nhân. Right? So many of these things are happening in the world today. Và rất là nhiều điều như thế đang xảy ra trên thế giới ngày hôm nay. And this is why we said just now, right? Remember we talked about the four different methods of missions. Chúng ta vừa mới nói về 4 phương pháp khác nhau của công tác truyền giáo. Can you remember the four methods? What are the four methods? Quý vị có nhớ 4 phương pháp đó không? From the Bible. 4 phương pháp từ Kinh Thánh lúc nãy chúng ta có nói đó. Đi như thế nào? Go voluntarily. Second, Rồi như thế nào nữa? involuntary. Third one, Không ép buộc, ta sẽ ép buộc. Tiếp theo. and then the fourth one. Rồi cái thứ tư. Đến thăm. Yeah. So these Syrian refugees fall under the fourth category. Cho nên những người tị nạn Syria đó họ thuộc vào nhóm thứ tư. Right? Involuntarily, they had to leave, and they, as they come to us, we do missions with them.
đúng không ạ? Họ không có tự nguyện đến đó, nhưng mà khi họ đi như vậy đó thì đó là cơ hội truyền giáo cho chúng ta. We don't have to go to Syria to look for them. They come to us. Chúng ta không cần phải đến nước Syria để mà kiếm họ, nhưng mà họ đến với chúng ta. I shared you earlier that we have many foreign workers who are in Singapore. Tôi đã nói là gì? Ở đất nước của chúng tôi có rất là nhiều lao động người nước ngoài. Many from China, Nhiều người từ Trung Quốc, many from India, nhiều người từ Ấn Độ, many from Bangladesh. nhiều người từ Bangladesh. Bangladesh is a predominantly Muslim country. Bangladesh thì chủ yếu là Hồi giáo. Right, but I know of some friends who they will go and reach out to these Bangladeshi workers. Tôi biết một số người bạn là những người đến và làm chứng cho những người Bangladesh. Many of these Bangladeshi workers, they do very hard work building the road for Singapore, building houses, doing very difficult physical work. Và tôi biết có những công nhân người Bangladesh làm những công việc rất là nặng nhọc, giống như là xây dựng đường xá hay là cơ sở hạ tầng. And many of them are very lonely as they live in Singapore. Và khi sống ở tại Singapore đó thì họ rất là cô đơn. Some of them they work so hard they fall sick. Và nhiều người làm việc rất là nặng đến nỗi đổ bệnh. So some of these ministries they will go and give them food, they will go and befriend them. Cho nên những chức vụ này đến thì như là cho đồ ăn hay là kết bạn. I know of this ministry in Singapore. They will go to this area where these foreign workers will gather on the weekends for their rest day. He will go there and then they will start to pray for people who are unwell. Thì tôi biết có một chức vụ đó, họ thường đi tới chỗ mà những công nhân là ngoại quốc tụ tập vào những dịp cuối tuần, vào những ngày nghỉ đó, họ đến đó thì cầu nguyện cho những người này. Right, so it's in the city, you know, it's many people, but they will go talk to them if there's something, they will pray for them. And some of them they get well. Thì việc này diễn ra trong thành phố và họ tới kết bạn và hỏi thăm có chuyện gì không, và nếu có vấn đề họ cầu nguyện, cuối cùng người ta được lành. Right. Some of us we will not to think of going all the way to Bangladesh to do missions or go India. Oh, we think of the time, we think of the cost. Đôi khi là mình nghĩ đến việc là phải đi tới Bangladesh để mà truyền giáo làm chứng cho người ta, rồi mình nghĩ về chi phí này, rồi mình nghĩ về thời gian này. But God has brought them to Singapore. Nhưng mà Chúa đã đem họ tới Singapore. So we have to work very hard. How are we going to do missions? Vậy thì mình phải làm việc rất là siêng năng. Chúng ta phải truyền giáo như thế nào? This is globalization. Cái này là toàn cầu hóa. So what needs to happen for you to do globalization? Vậy thì quý vị cần làm gì trong toàn cầu hóa này? A few things are important. Có một vài điều quan trọng. First, language. Trước tiên, Can you ngôn ngữ. Okay. What is the number one most spoken language in the world? Ngôn ngữ được nói nhiều nhất trên thế giới là gì quý vị? Wrong. It's not English. Không phải tiếng Anh đâu. It's not. Guess again. Nói lại một lần nữa xem. Tiếng Anh nói rồi không phải là ngôn ngữ người ta nói nhiều nhất. Cái gì? Tây Ban Nha. Spanish is not number one. Spanish is number two. So very good. Tây Ban Nha đứng thứ hai. Good, but not correct yet. Đúng không? Mà chưa phải nhiều nhất. Tiếng gì ạ? Chinese is the most spoken language in the world. Tiếng Hoa được nhiều người nói nhất. And that's because there's so many Chinese. Bởi vì sao? Bởi vì có nhiều dân số rất là đông. Do you know that today when I go to different countries, Quý vị biết ngày hôm nay khi tôi đi đến những đất nước khác nhau, I go to Japan. tôi đến Nhật Bản này. Where was I recently? And they say their own language, and there's, you know, sometimes they will give an instruction in a public announcement. Thường khi mà chúng ta đi ra ngoài đường hay là thường sẽ có những cái sự chỉ dẫn bằng tiếng của địa phương hay là của đất nước đó. So they will say their own national language first, and second language they speak Chinese. Họ sẽ ghi tiếng mẹ đẻ của đất nước đó trước, mà sau đó người ta ghi thêm bằng tiếng Hoa. Then they say English. Rồi sau đó họ mới viết bằng tiếng Anh. Last time it's not like that. Last time their own language, then they will say English first, but now they put Chinese first. Trước đây thì chỉ có tiếng mẹ đẻ với là tiếng Anh thôi, nhưng mà bây giờ người ta cho thêm vào tiếng Hoa, giống như là mình đi ra ngoài đường cái vị chỉ dẫn vậy đó. Yeah, I came to the airport that day. When I came down, I wanted to get a taxi to come to IEM. Và khi mà tôi xuống sân bay và như là tôi đón taxi để mà đi tới Hội Thánh để làm truyền giáo. So as I talked to the lady about the taxi, she sees some Chinese tourists come out and she started to speak Chinese to them. Come, get a taxi. Và khi mà tôi nói với một cô hướng dẫn gọi là xếp taxi đó,
Thì tự nhiên cô ta bắt đầu nói chuyện với một số khách du lịch người nước Hoa, người Trung Quốc. Her Chinese was very good. Her Chinese spoken was very good. Và cô này nói tiếng Hoa rất là giỏi. Right. So in a globalized world, and if you want to do missions, Cho nên để trong toàn cầu hóa, nếu quý vị muốn truyền giáo, if God calls us, then we need to learn language. nếu mà Chúa kêu gọi chúng ta học ngôn ngữ, Yeah. For some of us, maybe your role would be to be here to do discipleship, to do evangelism. một người trong quý vị có thể vai trò của chúng ta là ở lại Việt Nam thực hiện công tác là truyền giáo cũng như môn đồ hóa. But if you are going to raise up people to do missions, then you need to encourage them right now, the young people, to learn English, to learn Chinese, depending on where God's going to call them to. Nếu quý vị muốn dạy dứt một thế hệ trẻ để thực hiện công tác truyền giáo thì bây giờ quý vị cần thúc họ học ngoại ngữ, đúng không? Tiếng Anh hoặc là tiếng Hoa tùy theo cái sự kêu gọi của Chúa. Right. When I went to Cambodia many years ago, Khi mà tôi đi đến Campuchia nhiều năm trước, right, so my wife and myself said, okay, we need to learn the language. thì vợ chồng chúng tôi nói rằng, bây giờ mình cần phải học tiếng Khmer thôi. So after 2 years there, we can speak a little. Today, I still go back a few times every year. Thì lúc đó chúng tôi sau 2 năm thì chúng tôi nói được một chút, và bây giờ thì tôi thỉnh thoảng tôi cũng qua trở lại. 2 weeks ago with Pastor HዔNH, so he will try and speak the Khmer to me, and I struggle to try and understand, but it take a while, you know. So language will take a while to learn. Thì vừa 2 tuần trước đây thì mục sư HዔNH cũng có mặt với tôi ở Campuchia và ông nói với tôi bằng tiếng Khmer. Ông thì nói sành sỏi, còn tôi gặp khó khăn trong cái việc tôi hiểu. But he's very kind. He talked to me like talking to a young baby, you Nhưng mà know, speak very slow. ông là một người rất là tốt bụng và nói với tôi giống như nói với em bé rất là từ tốn, nhẹ nhàng. Yeah, but we need to learn language. Nhưng chúng ta cần học ngôn ngữ. So besides learning the Bible, Cho nên ngoài việc chúng ta học Kinh Thánh, if God calls us to mission, we must be able to speak different. nếu Chúa kêu gọi chúng ta đi truyền giáo, chúng ta phải học tiếng. Turn with me to Acts 22. Quý vị mở trong Công vụ đoạn 22. Okay, Acts 22. Công vụ đoạn 22. Okay, let's read chapter 21 first, verse 40 to verse 2. 22 verse 2. 21 verse 40 to 22 verse 2. Từ đoạn 21 câu 40 đến đoạn 22 câu số 2. Được phép rồi, Phaolô đứng trên thềm giơ tay ra dấu cho dân. Đâu đó yên lặng, người bèn nói tiếng Hebrew mà rằng: hỡi các anh các cha, hãy nghe điều tôi đương nói để bên vực mình. Khi chúng nghe người nói tiếng Hebrew thì càng chăm chỉ bội phần. Okay, you look a few verses before that at verse 37 and 38. Rồi chúng ta xem trong câu số 37 và 38. Lúc đó Phaolô vào đường thì nói với quản cơ rằng: tôi có phép nói với ông tôi điều rằng. Quản cơ trả lời rằng: ngươi biết nói tiếng Grec sao? Vậy thì ngươi hẳn chẳng phải là người Egypto kia, ngày trước đã gây loạn kéo 4.000 kẻ cướp vào nơi đồng vắng hay sao? Right. So you see, Paul, he speaks 2 languages, right? Ở đây chúng ta thấy Phaolô nói 4 ngôn ngữ. What are the 2 languages he was able to speak? 4 ngôn ngữ, xin lỗi, những ngôn ngữ ông nói là ngôn ngữ gì? Ông Phaolô nói ngôn ngữ gì? Hebrew. They say, you want to say Hebrew, I say Aramaic. But he says, Okay, they say Hebrew. yeah. Okay, my version says Aramaic. Thực ra đó, ở trong bản tiếng Anh thì nói là ông Phaolô nói tiếng Aram. Right, but I think it is possible because based on the translation, it could be Hebrew or it could be Aramaic, but doesn't matter. He also speaks a second language. What's the other language? Dù có thể là cái sự khác nhau trong bản dịch thôi, nhưng mà dù là tiếng Aram hay tiếng Hebrew đi nữa chúng ta chưa quan tâm lắm. Nhưng mà ngoài ngôn ngữ đó, ông còn nói thêm một ngôn ngữ khác nữa, đó là ngôn ngữ gì? Yeah, he speaks Greek, right? Ông nói tiếng Hy Lạp. And you notice that when he begins to speak Aramaic, everybody listens to him. Và khi ông bắt đầu nói tiếng Aram đó thì người ta ngạc nhiên. Right. So if we are going to be part of the group that God will use, not necessarily all of us must go and learn another language, but I just want to say that language is important. Tôi chỉ muốn nói là gì? Ngôn ngữ là quan trọng, dù chúng ta có trở thành một phần của lực lượng truyền giáo cho cửa sổ 14 hay không, đúng không? Tất nhiên không phải là tất cả chúng ta, nhưng mà điều quan trọng là gì? Là ngôn ngữ. We spent the last 2 days talking about missionaries who gave their time to learn language, to learn culture.
Khi chúng ta nói về truyền giáo 2 ngày vừa rồi đó, chúng ta nói về việc chúng ta để khi giờ học về văn hóa và ngôn ngữ. Remember we talked about Alexander de Rhodes. How long did he take to learn Vietnamese? Chúng ta nói về Alexander de Rhodes, ông mất bao nhiêu thời gian để học tiếng Việt? 6 months, and he gave you your written language. Và thế là ông cho chúng ta chữ viết ngày hôm nay. Right. So this is one thing we need to take note of. Và đây là điều chúng ta cần ghi chú. A second thing that we want to take note of will be skills. Cái thứ hai nữa chúng ta cần ghi chú đó là gì? Những kỹ năng. Some kind of work skills. Giống như là kỹ năng làm việc vậy đó. Can you look with me to Acts chapter 18? We want to read verse 1 to verse 3. Chúng ta mở trong Công vụ từ đoạn 18 câu 1 đến câu số 3. Rồi đó Phaolô đi khỏi thành Athens mà tới thành Cô-rinh-tô. Tại đó người gặp một người Juda tên là Aquila, quê ở Sư-bông, mới từ nước Italy đến đây với vợ mình là Berenice. Bởi vì vua Cơ-lốt có truyền mọi người Juda phải lánh khỏi thành Roma. Phaolô bèn hiệp với hai người. Vì đồng nghề nên Phaolô ở nhà hai người mà làm việc chung, và nghề các người đó là may trải. Now, what was Paul's skills? Kỹ năng của ông Phaolô là gì? He was a tent maker. So he had this skill of using cloth and fabric to build like a tent, and it's something that he was able to do well. Và ông Phaolô là một người sử dụng vải, đúng không? Và ông may lều trại, và ông là một người rất là giỏi nghề này. Right. So when we talk about missions, Khi chúng ta nói về truyền giáo, when we talk about reaching the 7,000 unreached people, chúng ta nói về việc chinh phục làm chứng cho 7.000 nhóm người chưa tin. we talk about us in the majority world wanting to go out. We need to learn not just language, but we need to have a skill that we can teach. Chúng ta nói về chúng ta là những người sống ở trong thế giới đa số. Chúng ta không chỉ học ngôn ngữ mà chúng ta cũng cần có những kỹ năng làm việc. For yourself or for your people that you are trying to raise up to teach them about missions, encourage them to pick up some of these skills. Và cho cá nhân quý vị cũng như những người mà ở trong cộng đồng của quý vị mà được gieo dích để thực hiện công tác truyền giáo đó, thì họ cần được đào tạo huấn luyện để có những kỹ năng này. Right. Remember I shared with you about the Indonesian missionary pastor. Tôi có chia sẻ với quý vị về ông mục sư người Indonesia. Right. He is in this place and he was like a sports coach to the children there. Ông ở nơi kia và ông làm huấn luyện viên thể thao cho các trẻ em ở tại đó. So he used his skill in coaching to be able to have a platform to have build good relationship and trust with the people. Ông sử dụng kỹ năng làm huấn luyện viên của mình để xây dựng các mối quan hệ, giống như làm cái bệ phóng cho chức vụ ở Việt Chúa. Right. In Singapore, we have this group that reaches out to the young people. Ở Singapore chúng tôi có một vụ chuyên về việc làm chứng cho những bạn thanh niên. So one of their strategy is they have some of them they are really good in sports, playing basketball. Một số người trong số họ đó thì rất là giỏi chơi basketball. Yeah, basketball. Rất là giỏi chơi bóng rổ. Right. So what they do is they will go to the basketball court and they will be playing, and they are so good. So the young people look at them and say, "Wow, this person is a very good player." Và những người này là những vận động viên bóng rổ rất là giỏi, và họ thường tới những sân bóng rổ và họ chơi vậy, và mấy người khác thấy họ chơi giỏi quá, thế là họ thu hút. Yeah. So they want to learn from this person and they look up to this person who's very good. Và những đứa trẻ kia thường là học hỏi từ những vận động viên giỏi đó. Right. So they even arrange to coach them and to train them, and through their relationship, they are able to share the gospel. Và những người này bắt đầu sắp xếp và huấn luyện những cái người bạn trẻ kia, và bắt đầu xây dựng mối quan hệ, và qua đó có thể làm chứng cho họ. Right. So do not underestimate the skills that you have. Cho nên quý vị đừng có bao giờ xem thường kỹ năng mà mình có. I believe many of you are farmers. Tôi tin nhiều người trong quý vị là nông dân. Some people they use farming as a way to go to another place to teach people how to farm even better. Có người thì sử dụng kỹ năng gọi là nông nghiệp, những gì mà mình có đó, đi đến một nơi khác và bắt đầu huấn luyện người dân ở tại đó. Okay, I want to give you some examples of countries or people that come from the majority world that have become a harvest force. Bây giờ tôi muốn giới thiệu cho quý vị những cá nhân và những đất nước mà đến từ thế giới đa số và họ đã trở thành lực lượng truyền giáo. Right, Korea.
Thứ nhất là Hàn Quốc. Have you met Korean missionaries here in Vietnam? Ở Việt Nam quý vị đã bao giờ gặp giáo sĩ Nam Hàn chưa? Có. Yes. Yes. Just now, our sister was in the office talking to somebody from Korea, right? Who speak very good Vietnamese. Và như cô vừa mới nói chuyện với một người giáo sĩ người Hàn đúng không ạ? Và nói tiếng Việt rất là giỏi. So, I've been living in Vietnam for 19 years. Yeah, so many years, right? Sống rất là nhiều năm. Right. So he's just one of the many Koreans. The Koreans are all over the world doing missions. Ông chỉ là một trong số rất là nhiều người Hàn Quốc, và người Hàn bây giờ đó có mặt ở trên khắp nơi trên thế giới. So they begin to catch this vision of being the harvest force, and since the year 1980. Và họ bắt đầu là truyền thái tưởng về truyền giáo này từ những năm 1980. So until today, they have sent out almost 22,000 Korean missionaries throughout the world. Cho đến ngày hôm nay đó thì họ đã sai phái hơn 22.000 giáo sĩ khắp thế giới. And besides that, they also have people who are tent makers or businessmen in countries like China. Và ngoài ra họ cũng có những người may liều trạch hay là những thương gia ở tại các nước giống như là Trung Quốc. One thing that they also do is they will bring some of these people that they're reaching out to back to Korea. They will train them and then they send them back to their country to serve again. Thì một phần công việc của người Nam Hàn đó là gì? Họ đem những người mà họ muốn huấn luyện đó về Hàn Quốc, họ huấn luyện đào tạo xong họ gửi về gọi là đất nước của người đó. Right. If you have met the Koreans, you'll notice that they have this characteristic where they are very hardworking. Thì khi mà chúng ta đã gặp giáo sĩ người Hàn á, thì họ có một cái đặc điểm đó là gì? Làm việc rất là siêng năng. Right. So they would work very hard to learn language. They will work very hard when they do ministry. Họ siêng năng trong việc học hỏi ngôn ngữ cũng như trong lúc công tác phục vụ. And that's why they are really leading in terms of from the majority world. They are leading the number of people who are heading out to do missions. Cho nên liên quan đến thế giới thứ ba hoặc là thế giới đa số, họ là những người gọi là đi đầu dẫn đầu trong việc lãnh đạo người ta vào trong công tác truyền giáo. Another group will be from China. Một nhóm khác đó là gì? Now in China they have this movement called the Back to Jerusalem movement. Người Trung Quốc thì họ có một phong trào được gọi là phong trào trở về Jerusalem. Right. Back to Jerusalem movement basically it's a movement that you know the gospel. So Israel is somewhere around here. Đây là khu vực của Israel. Right. So they believe that the gospel will go one round around the world. Thì người ta tin rằng phúc âm của Chúa sẽ đi một vòng thế giới. And then come back once again to Jerusalem. Và sẽ trở lại Jerusalem một lần nữa. Right. So we know that based on Acts, it went to into Europe first. Và theo như sách công của các sứ đồ đó thì chúng ta biết phúc âm của Chúa. Acts 16, right? Paul was prevented to go to where he wanted to go, but God led him to Macedonia. Phúc âm của Chúa đã đi đến châu Âu trước. Ở trong sách công vụ đoạn 16 ra ông Phaolô muốn đi tới cõi Asia tức là châu Á. Right, Macedonia. Chúa cấm ông và sau đó ông đi đến xứ Macedon ở châu Âu. Right. So the gospel went this direction. It went this way, and then it's coming around. And so China believes that from China they will send missionaries and will take the gospel back to Jerusalem. Tức là gì? Phúc âm của Chúa tức là đi theo hướng Tây tiến, đi qua Mỹ, rồi sau đó đi một vòng trở về Trung Quốc, rồi người Trung Quốc tin rằng phúc âm của Chúa sẽ đi về Jerusalem một lần nữa. So this movement is started as a house church movement, just like I.E.M. started as a house church movement. Phong trào này bắt đầu là một phong trào của thánh tư gia giống như liên đoàn truyền giáo. So the vision that the Back to Jerusalem movement that the Chinese churches have is that they want to send out 100,000 missionaries. Thì khái tượng của hội thánh Trung Quốc ở trong phong trào trở về Jerusalem đó là họ sẽ sai phái 100.000 giáo sĩ. Right, but you think about it, say, oh, is it really possible? Và khi mà mình suy nghĩ về điều đó thì dường như nó rất năng. We do not know. Nhưng mà chúng ta không có biết được. Yeah, but they have that desire, that vision to know that to reach the 7,000 unreached people group, they need to have many voters. Và họ biết rằng để có thể chinh phục 7.000 nhóm người chưa tin Chúa, họ cần rất là nhiều nhân sự. China today, they say they have about 10% believers in Christian believers in China. Thì người ta nói ở Trung Quốc ngày nay đó thì có khoảng 10% cơ đốc nhân tin lành. So if let's say they have 1 billion people, how much is 10%? Vậy thì giả dụ họ có 1 tỷ người đi thì có bao nhiêu phần trăm là cơ đốc nhân? Of 1 billion. 1 tỷ người, vậy thì 10% của 1 tỷ đó là bao nhiêu?
Bao nhiêu người? 100 million. 100 million. They have at least 100 million Christians. Họ có ít nhất 100 triệu cơ đốc nhân. They say that in the year 2030, China will be the country with the most Christians in the whole world. Và người ta nói rằng tới năm 2030 thì Trung Quốc sẽ có nhiều cơ đốc nhân nhất trên thế giới. Yeah, it's unimaginable. Đó là một cái điều không thể nào tưởng tượng nổi. We think, oh, China, Buddhist country, communist country. Chúng ta nói là Trung Quốc là một đất nước Phật giáo, là một đất nước vô sản. But the harvest field has become the harvest force. Nhưng cánh đồng mùa gặt đang bây giờ trở thành lực lượng mùa gặt. If God can use Korea, God can use China, God can and will use Vietnam. Nếu Chúa có thể sử dụng Nam Hàn, Chúa có thể sử dụng Hàn Quốc, thì Chúa cũng có thể sử dụng Việt Nam. Next country, Nigeria. Tiếp theo, nước Nigeria. Nigeria is a country in Africa. Nước này nằm ở châu Phi. Right, so it has already sent out 5,200 missionaries. Nước này đã sai phái 5.200 giáo sĩ rồi. Right, they send them throughout all the world. Sai phái khắp thế giới. And they give themselves the goal of 50,000 missionaries. They heard about the Back to Jerusalem movement. Nước Nigeria đã nghe về phong trào trở về Jerusalem của Trung Quốc và họ đặt mục tiêu là gì? Sẽ sai phái 50.000 giáo sĩ. They were so inspired. They say, okay, we will not send out 100,000. We send out 50,000. Họ được truyền cảm hứng và họ nói rằng không, chúng tôi sẽ không có sai phái 20.000 đâu, mà chúng tôi sẽ sai phái 50.000 giáo sĩ. Right, so they already sent out 10% of 50,000. Now 5,000 they already sent Họ out. đã sai phái được 10% rồi, trong tổng số 50.000 họ đã sai phái được 5.000 người rồi. Right. Then you have South America. Rồi bây giờ là Mỹ, Latin. They have already sent out 4,500 missionaries Họ đã sai phái 4.500 giáo sĩ out of the country, ra khỏi đất nước. and they have 8,000 working within South America itself. Và họ có 8.000 nhân sự làm việc bên trong Nam Mỹ. Then you have Philippines. Rồi Philippines. There are 5 million Filipino migrant workers all across the world. Trên khắp thế giới thì có 5 triệu cơ đốc nhân người Philippines nhập cư trên các nước trên thế giới. Right, and there are some of them, they are committed to go into Middle East to do preach the gospel. Một số người thì kết ước đi tới Trung Đông để mà rao giảng tin lành. In the Middle East, what religion do they have? Ở tại Trung Đông thì tôn giáo của người ta là gì ạ? Muslim, right? So their plan is that the ladies, they will go to be a helper, work as a helper in the homes of these Muslims. Thì mục tiêu của người Philippines là gì? Tức là những người nữ tới giúp việc ở trong các gia đình Ả Rập. And as they go, they will be able to reach out to the people there. Và khi họ đến đó thì họ có thể làm chứng cho người dân ở đó. Because in this country, you cannot say, I come as a missionary, I want to tell you about Jesus. Bởi vì những đất nước này mình không thể nào nói thám thường là tôi là cơ đốc nhân, tôi tới đây để làm chứng cho mấy người. Right? They will chop off your head or they will chase you away. Nói thì được nhưng mà người ta sẽ chặt đầu mình liền. Right? No, I remember my pastor many years ago. He had Indonesian maid come to work for him. My pastor, yeah. Ông mục sư của tôi thì trước đây có một như là một người nữ giúp việc nhà người Indo. And when this helper came, she was a Muslim. Và khi người giúp việc này đến thì lúc đó cô ta là một người Hồi giáo. So my pastor shared the gospel with her. Và ông mục sư của tôi chia sẻ với cô. And she believed in Jesus Christ. Và cô tin Chúa Giêsu. She became a believer, and then he sent her back to Indonesia to the Bible school to be trained. Và sau khi cô tin Chúa rồi thì ông gửi cô ta trở về trường Kinh Thánh ở tại Indo để được huấn luyện. Right. So this was many years ago. Câu chuyện này nhiều năm về trước rồi. About 4 years ago, I went to a part of Indonesia to visit the work in that area. Khoảng 4 năm về trước thì tôi đi tới một khu vực ở tại Indonesia để đi thăm công việc Chúa ở tại đó. And as I walked into this church, it was a very simple, open, just have a roof. It's a rural church. Và tôi có đi đến một hội thánh kia và cái giống như nhà thờ của họ rất là đơn giản, chỉ có cái mái che thôi ở tại một cái khu vực nông thôn. They have pillars, but everything is open. The benches, there's no wall. Và nhà thờ rất đơn giản, ở trên thì có mái rồi có một cái bục giảng rồi có những cái hàng ghế, còn 4 bức tường hầu như không có, tức là để trống vậy đó. So we sat down, we talked to the pastor and then the wife. Và chúng tôi ngồi xuống nói chuyện với ông mục sư và vợ của ông. And then when we talked, I said, "Oh, I'm from LIệN Tidings Church from Singapore." Và khi nói chuyện như vậy thì tôi giới thiệu và tôi đến từ một LIệN Tidings ở Singapore. And then her eyes opened and said, "Oh, LIệN Tidings." Và thế là mắt cô ta gọi là
how is Pastor William? Và cô ta giống như mắt mở toang ra và cô thấy đến nhà bây giờ ông mục sư William sao rồi? I said, oh, how do you know her? Và tôi nói, ủa chứ sao cô biết ông ấy? So she said, oh, I'm the person that was a Muslim maid that came to Singapore, and he sent me to Bible school, and Bible school sent me here to be a pastor. Và cô ta nói, tôi trước đây là người giúp việc, mà là lúc đó là người Hồi giáo, tôi giúp việc ở trong nhà ông mục sư William, nhưng mà sau đó ông sai tôi, đưa tôi trở về Hội Thánh. Trường Kinh Thánh ở tại Indonesia, tôi được huấn luyện và được sai đến đây để mà Hội Thánh làm sư. I took a photo of her, I went back to Singapore and I showed to my pastor. Tôi chụp hình cô ta và tôi đem trở về và đưa cho ông mục sư tôi xem. Say, you remember this person? Và tôi nói, mục sư ơi, mục sư nhớ người này không? Wow, what a wonderful story. Đó là một câu chuyện rất là tuyệt vời. The harvest field has become the harvest force. Cánh đồng truyền giáo bây giờ trở thành lực lượng truyền giáo. It's amazing what God is doing in countries like even Philippines, through Philippines, through China, through Korea. Điều mà Chúa đang làm qua đất nước Philippines, Trung Quốc cũng như Hàn Quốc là một điều rất là tuyệt vời và lạ lùng. And I think you guys have that zeal. Your name inter-evangelistic movement. You want to preach the gospel, and I think with that same zeal, you can take this and do missions as well. Sự nóng cháy của quý vị đã có rồi, quý vị nó thể hiện qua cái tên của quý vị là Liên đoàn truyền giáo phúc âm. Many of the Chinese who go out, they also have no money. They also have resource issues. Thực ra đó, người Trung Quốc khi họ đi ra họ truyền giáo, nhiều người cũng đâu có tài nguyên, tài sản tiền bạc gì đâu. I know of this Singaporean who went into China, a Muslim area. Tôi biết có một cô nông dân người Singapore đã đi đến khu vực Hồi giáo ở tại Trung Quốc. What he did was he opened a restaurant. Anh này mở một nhà hàng. Right, so he opened a restaurant, do a business, so he could support himself, and he had a very valid reason to be there. Và người này mở một nhà hàng và có thể tự dưỡng và có một cái lý do rất là chính đáng để có thể có mặt tại đó. And through that way, he was able to share the gospel even with some of the government people. Và bởi cơ đó ông có cơ hội để mà chia sẻ tin lành, thậm chí là cho một số nhân viên trong chính quyền. Right, so sometimes we cannot just think of, oh, how I'm going to support myself. Maybe we need to be able to find some work or some skill that we are able to work in the areas that God calls us to go to. Đôi khi chúng ta thắc mắc là không biết là mình sẽ lấy cái gì để mà có thể tự dưỡng mình, nhưng mà chúng ta nên nghĩ đến việc là chúng ta nên học một kỹ năng hay là có một công việc nào đó để có thể giúp mình tồn tại ở tại cái khu vực mà Chúa kêu gọi chúng ta. When you go back to your church after this training, sau khóa học này và quý vị trở về cho mình, may you take this message of missions and inspire and encourage your people. Quý vị hãy lấy sứ điệp này và kích thích tinh thần của những tín đồ ở tại hội thánh của mình. Especially the young people. Đặc biệt là các bạn trẻ thanh niên. Yeah, tell them not to just think about aspirations for themselves. That means ambition for themselves to do well. Quý vị đừng nói với họ là gì, đừng chỉ thỏa mãn với cái tham vọng của cá nhân. But ask them to have ambition for the gospel, for the 7,000 who have yet to come. Nhưng mà hãy khích lệ họ, hãy có tham vọng cho công tác truyền giáo cũng như cho 7.000 người chưa tin. I want to end by looking at 1 Corinthians chapter 1. 7.000 nhóm người chứ phải 7.000 người. 1 Corinthians chapter 1. Chúng ta mở trong Cô-rin-tô nhất đoạn 1. We want to read verse 26 to verse 29. Từ câu 26 đến 29. Alo. Hỡi anh em, hãy suy xét rằng ở giữa anh em là kẻ đã được gọi, không có nhiều người khôn ngoan theo xác thịt, chẳng nhiều kẻ quyền thế, chẳng nhiều kẻ sang trọng. Nhưng Đức Chúa Trời đã chọn những sự dại ở thế gian để làm hổ thẹn những kẻ khôn. Đức Chúa Trời đã chọn những sự yếu đuối ở thế gian để làm hổ thẹn những sự mạnh. Đức Chúa Trời đã chọn những sự hèn hạ và khinh bỉ ở thế gian cùng những sự không có, hầu cho làm những sự có ra không có, để chẳng ai khoe mình trước mặt Đức Chúa Trời. So we don't look down on ourselves. Cho nên chúng ta không có xem thường bản thân mình. Just as the people that God called, they were not. You think I think about the 12 disciples of Jesus. Chúng ta cứ suy nghĩ về 12 môn đồ của Chúa Giêsu. They were very simple people. Họ là những người rất là đơn sơ. God used them mightily. Nhưng mà Đức Chúa Trời sử dụng rất là đơn giản. The urgency is real. Sự cấp bách bây giờ là có thật.
7,000 unreached people group are waiting for workers to go. 7.000 nhóm người chưa tin đang chờ đợi các nhân sự của Chúa đến với họ. Will there be some that will come from Vietnam that will be part of this mission force? Liệu có người từ Việt Nam tham gia vào lực lượng truyền giáo này hay không? Because these are the days where the harvest field has become the harvest. Bởi vì đây là thời đại mà cánh đồng truyền giáo trước kia, nhưng mà bây giờ nó trở thành lực lượng truyền giáo. And until the gospel is preached to every nation, every people group, then Jesus can come. Cho đến khi tin lành của Chúa được giảng ra cho tôi muốn cầu nguyện cho quý vị khi chúng ta kết thúc lớp học ở đây. Lord, we want to thank you. Chúa ơi, chúng con cảm ơn Chúa vì Ngài có kế hoạch lớn làm đất nước Việt Nam được cứu. Your desire is that Vietnam, as they are saved, they will also go out and share the good news to other people. Chúa ơi, Ngài ước ao rằng khi người Việt Nam được cứu thì họ cũng đi ra và chia sẻ tin lành với người khác. Lord, we are blessed so that we can be a blessing to other nations. Chúa ơi, chúng con được phước để trở thành nguồn phước cho những đất nước khác. Lord, we pray that what we have shared over the past 3 days Chúa ơi, chúng con cầu nguyện để những gì đã chia sẻ trong 3 ngày học will be like a prophetic seed that is sown into the hearts of your people. thì giống như là hạt giống tiên tri được gieo vào trong lòng của dân sự Ngài. Lord, that you will water it by the power and your love for God. Để cầu nguyện để Chúa Ngài tưới cho hạt giống đó bằng quyền năng cũng như Chúa ơi, sự sức cho của Thánh Linh Ngài. Lord, that out of IEM, oh God, the heart and the passion, oh God, the practice of missions will prosper, Lord. Chúa ơi, để những sự tấm lòng cũng như những sự nóng cháy cho công tác truyền giáo sẽ từ IEM được phát triển. That IEM's reach, oh God, will be beyond Vietnam and into the nations around them. Để Chúa ơi, công tác cánh tay của Liên đoàn truyền giáo Việt Nam không chỉ ở Việt Nam này nhưng mà sẽ được dang rộng đến cả nước. Lord, I pray for another generation that will catch the fire of missions and go out beyond Cambodia and other parts of the world, Lord. Chúa ơi, con cầu nguyện cho một thế hệ mới là những người nóng cháy, có tấm lòng cho truyền giáo. Họ không chỉ đi đến Campuchia mà cả những đất nước khác nữa. Lord, will you strengthen IEM, oh God, to love you and to do your work with passion and effectiveness, Lord. Chúa ơi, chúng con cầu nguyện xin Chúa Ngài ban phước, Ngài ban lòng đam mê nhiệt huyết cho Liên đoàn truyền giáo để làm công việc của Ngài cách hiệu quả và bằng tình yêu thương. Let your Holy Spirit come on them in a powerful and mighty way once again, Lord. Chúa ơi, một lần nữa chúng con cầu nguyện để Thánh Linh của Ngài giáng trên Liên đoàn truyền giáo cách mạnh mẽ và quyền năng. Let your Holy Spirit that will take them into the nations to do your work. Để Chúa ơi, họ được Thánh Linh của Ngài dẫn dắt đến các nước để thực hiện công việc của Ngài. We thank you, Lord, in Jesus' name. Cảm ơn Chúa trong danh của Chúa Giêsu. Amen. Amen. Hallelujah. Xin cảm ơn quý vị.